Một tuần trôi qua, âm mưu bành trướng ở Biển Đông của Trung Quốc ngày càng lộ rõ, nhất là sau khi tung luật kiểm soát tàu bè, đòi tàu nước ngoài vào vùng biển này phải khai báo. Trung Quốc đang gây ra mối đe dọa không nhỏ cho các quốc gia cũng như là vùng lãnh thổ lân cận. Đứng trước sức ép ngày càng gia tăng, quân đội Đài Loan không còn cách nào khác là phải tăng năng lực quốc phòng. Một trong số đó là xây dựng bunker để chào đón các khí tài khủng như xe tăng Abrams của Mỹ. Để chặn đứng âm mưu của Trung Quốc, Ấn Độ và Singapore đã tập trận hải quân chung gần Biển Đông nhằm tăng cường hiện diện và gửi thông điệp mạnh mẽ tới Bắc Kinh. Sau khi bị răn đe về cuộc tập trận chung với Hàn Quốc, mới đây máy bay do thám Mỹ bị phát hiện trên bán đảo Triều Tiên. Trung Quốc thử nghiệm tuyến đường thương mại trên bộ mới đến Myanmar. Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ sắp thăm các nước vùng vịnh. Quay lại với Afghanistan, Taliban ra sắc lệnh buộc nữ giới phải che mặt khi đi học. Các thông tin đáng chú ý khác, Hội nghị Bộ trưởng Y tế G20 được tổ chức tại Ý. Quân đội Guinea bắt Tổng thống, nguy cơ xảy ra khủng hoảng chính trị. Nicaragua tổ chức lễ duyệt binh kỷ niệm 42 năm thành lập quân đội. Nhóm nhạc huyền thoại ABBA tái hợp sau gần 40 năm. Quý vị đang cùng theo dõi FBNC Thế giới hôm nay ngay đầu tuần. Chào đầu tuần tất cả quý vị, tôi là Quang Huy và quý vị đang cùng theo dõi FBNC Thế giới hôm nay. Thưa quý vị, theo Liberty Times, để chuẩn bị nhận lô xe tăng hạng nặng M1A2T Abrams do Mỹ sản xuất vào năm 2024, quân đội Đài Loan sẽ bắt đầu xây dựng bunker vào năm tới để có thể bảo vệ loại vũ khí tối tân này và chuẩn bị cho khả năng xảy ra một cuộc xung đột quân sự. Theo Liberty Times, trong ngân sách năm 2022 của Đài Loan, hòn đảo này có kế hoạch xây dựng bunker trị giá khoảng 3,3 triệu đô la. Mục đích là để chuẩn bị cho việc tiếp nhận lô xe tăng hạng nặng M1A2T Abrams do Mỹ sản xuất vào năm 2024 và nhiều vũ khí tối tân khác. Các bunker là nơi lưu trữ xe tăng và đảm bảo khả năng sẵn sàng chiến đấu của quân đội nếu xảy ra chiến tranh. Bên cạnh đó, Lục quân Đài Loan cho biết đang có kế hoạch mở rộng các bãi tập cho lô xe tăng mới này để thử khả năng chiến đấu. Ngoài ra, lực lượng này cũng sẽ xây dựng một trường bắn cỡ nhỏ, một kho bảo dưỡng xe tăng và một khu huấn luyện lái xe tăng tại Bộ Chỉ huy huấn luyện thiết giáp ở Tân Trúc, thị trấn Khu Câu. Dự án dự kiến sẽ bắt đầu trong năm nay và hoàn thành vào năm 2023. Vào năm 2019, Bộ Ngoại giao Mỹ thông báo sẽ bán 108 xe tăng M1A2T Abrams, tên lửa Stinger và các thiết bị liên quan cho Đài Loan với giá 2,2 tỷ đô la. Theo NDTV, mới đây thì Ấn Độ đã hoàn thành cuộc tập trận kéo dài 3 ngày với Singapore ở gần Biển Đông. Và theo giới chuyên gia, đây là một động thái cho thấy mối quan ngại càng ngày càng lớn của New Delhi đối với Trung Quốc. Cuộc tập trận hải quân chung mang tên Diễn tập hàng hải song phương Singapore-Ấn Độ SIMPEX ở rìa phía nam của Biển Đông từ ngày 2 đến ngày 4 tháng 9. Hải quân Ấn Độ đã triển khai tàu khu trục tên lửa dẫn đường INS Renvijay, tàu hộ vệ tác chiến chống tàu ngầm INS Kyutan và tàu hộ vệ tên lửa dẫn đường INS Kora cùng một máy bay tuần tra biển tầm xa B-8I tham gia tập trận SIMPEX lần thứ 28 tại khu vực biển gần Singapore. Trong khi đó, đại diện Hải quân Singapore tham gia tập trận là khinh hạm RSS Steadfast, tàu hộ vệ tên lửa RSS Vigor, một tàu ngầm Archer và một máy bay tuần tra biển Fokker 50. Ngoài ra, 4 máy bay chiến đấu F-16 của không quân Singapore cũng tham gia tập trận trong nội dung diễn tập phòng không. Theo hãng tin PTI, được khởi xướng vào năm 1994, SIMPEX là cuộc tập trận hàng hải song phương không bị gián đoạn trong thời gian dài nhất của Hải quân Ấn Độ. Thông tin kế tiếp, mới đây thì chuyên trang theo dõi các chuyến bay Flightrader24 cho hay rằng một máy bay do thám không người lái Global Hawk của Mỹ đã được phát hiện trên bán đảo Triều Tiên vào ngày 5 tháng 9. Cụ thể thì máy bay này được phát hiện hoạt động trên bầu trời dọc biên giới với Triều Tiên như khu vực thủ đô Seoul và tỉnh Gangwon ở phía đông bắc Hàn Quốc. Động thái này diễn ra sau khi có thông tin cho rằng có một số lượng lớn binh sĩ đang tập trung ở Bình Nhưỡng, một dấu hiệu cho thấy Triều Tiên có thể đang chuẩn bị cho cuộc duyệt binh trước thềm kỷ niệm ngày thành lập nhà nước và đảng lao động cầm quyền lần lượt vào ngày 9 tháng 9 và ngày 10 tháng 10 tới đây. Sự kiện này thu hút sự chú ý lớn là bởi vì trong thời gian gần đây Triều Tiên đã phản đối cuộc tập trận chung giữa Hàn Quốc và Mỹ vào tháng trước, đồng thời cảnh báo hai nước này đang đối mặt với một khủng hoảng an ninh trầm trọng.
Vào ngày 5 tháng 9 vừa qua, Trung Quốc cho biết đã vận hành thử nghiệm một tuyến đường thương mại trên bộ mới đến Myanmar, có thể hỗ trợ Bắc Kinh gia tăng ảnh hưởng ở quốc gia Đông Nam Á này. Theo South China Morning Post, để gia tăng sức ảnh hưởng ở Myanmar, Trung Quốc đã vận hành thử nghiệm một tuyến đường thương mại trên bộ mới. Theo lời một quan chức từ cảng đường sắt quốc tế Thành Đô ở thành phố Thành Đô, thủ phủ tỉnh Tứ Xuyên, so với các tuyến đường biển từ phía đông và nam Trung Quốc, tuyến đường bộ mới này được gọi là vành đai Trung Quốc-Myanmar, có thể tiết kiệm được 20 đến 22 ngày cho chuyến đi một chiều. Vị quan chức này còn nhấn mạnh, vành đai Trung Quốc-Myanmar là con đường tiện lợi nhất để kết nối khu vực phía tây rộng lớn của Trung Quốc với Ấn Độ Dương. Cuộc thử nghiệm này đã được tiến hành hồi tháng trước khi một lô hàng gồm 60 container được chuyển bằng đường bộ từ thành phố Yangon đến Jinchueho ở khu vực giáp với Trung Quốc. Lô hàng tiếp tục được chuyển đến thành phố Lâm Thương thuộc tỉnh Vân Nam, rồi được chuyển bằng đường sắt đến Thành Đô, một trung tâm thương mại lớn ở khu vực phía Tây Trung Quốc. Trong khi đó, thì mới đây Lầu Năm Góc cho biết chuyến công du các nước vùng vịnh sắp tới của Bộ trưởng Lloyd Austin nhằm cảm ơn các nước này đã giúp đỡ Mỹ trong cuộc không vận khổng lồ tại Afghanistan. Theo người phát ngôn Lầu Năm Góc John Kirby, Bộ trưởng Lloyd Austin sẽ rời Washington vào ngày 5 tháng 9 để công du các nước vùng vịnh. Trong khuôn khổ cuộc họp, ông sẽ gặp gỡ các đối tác trong khu vực và gửi lời cảm ơn họ đã hợp tác với Mỹ trong việc sơ tán công dân, người Afghanistan và công dân từ các quốc gia khác khỏi quốc gia Nam Á này. Trước đó, vào ngày 3 tháng 9, Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken thông báo ông sẽ tới Qatar vào Chủ nhật tuần này và sau đó sẽ tới Đức để thảo luận về một số vấn đề liên quan đến tình hình Afghanistan. Phát biểu họp báo hôm 3 tháng 9, Ngoại trưởng Blinken nói rằng mục đích chuyến thăm Qatar ngày 5 tháng 9 là nhằm cảm ơn sự giúp đỡ của chính quyền Doha đối với chiến dịch sơ tán của Mỹ ở Afghanistan. Mỹ đã hoàn thành việc rút quân khỏi Afghanistan vào ngày 30 tháng 8 và sơ tán hơn 120.000 người, bao gồm công dân Mỹ, công dân một số nước khác và người dân Afghanistan. Đây là một trong những cuộc không vận lớn nhất trong lịch sử của Mỹ. Vâng, thưa quý vị, quay trở lại cùng với chảo lửa Afghanistan. Vào cuối tuần vừa qua, thì cơ quan quản lý giáo dục Taliban đã ra sắc lệnh đối với các trường cao đẳng và đại học tư, trong đó yêu cầu nữ giới phải mặc trang phục truyền thống và đeo khăn trùm niqab chỉ để hở đôi mắt mà thôi. Cơ quan quản lý giáo dục Taliban mới đây đã ra sắc lệnh đối với các trường cao đẳng và đại học tư, yêu cầu các lớp học phân chia theo giới tính hoặc ít nhất nam giới và nữ giới phải được ngăn cách bằng một tấm rèm. Chỉ phụ nữ mới được dạy các lớp nữ sinh hoặc có thể thay bằng những người thầy nam giới cao tuổi đứng đắn trong trường hợp thiếu người. Bên cạnh đó, Taliban yêu cầu nữ giới phải mặc trang phục truyền thống và đeo khăn trùm niqab chỉ để hở đôi mắt. Theo sắc lệnh mới, nữ giới còn phải tan học sớm hơn nam giới 5 phút để tránh gặp gỡ khi ra ngoài. Nữ giới sẽ phải ngồi ở phòng chờ cho đến khi nam giới rời hết khỏi trường. Những quy định này được đưa ra khi các trường đại học tư ở nước này chuẩn bị mở cửa từ ngày 6 tháng 9. Trong giai đoạn nắm quyền năm 1996 đến 2001, Taliban đã thực thi luật Hồi giáo Sharia hà khắc, buộc phụ nữ che kín không được đi học và không được đi ra ngoài đường nếu không có nam giới đi kèm. Trong bài giảng thánh lễ hôm Chủ nhật tuần qua, thì Đức Giáo hoàng Francis đã tiếp tục đưa ra lời kêu gọi các nước đón tiếp người tị nạn Afghanistan đang tìm nơi ẩn náu. Đức Thánh Cha nói rằng: "Tôi cầu nguyện cho những người dễ bị tổn thương nhất trong số họ. Tôi cầu nguyện để nhiều quốc gia sẽ tiếp đón và bảo vệ những người đang tìm kiếm cuộc sống mới." Qua đó, thì Ngài bày tỏ hy vọng rằng người trẻ Afghanistan sẽ được đảm bảo quyền học hành, một thiện ích thiết yếu cho sự phát triển của con người. Lời cầu nguyện được Đức Giáo hoàng đưa ra trong bối cảnh hiện hàng nghìn người tị nạn Afghanistan đang được chờ để sơ tán tại trung tâm trung chuyển ở các nước thứ ba như là Qatar, Đức và Ý, trong khi nhiều người khác đang cố rời khỏi Afghanistan bằng đường bộ để tới các quốc gia láng giềng như Pakistan. Và cũng trong dịp này, thì Đức Giáo hoàng Francis cũng còn dâng lên lời cầu nguyện cho các nạn nhân của siêu bão Ida tại Mỹ trong những ngày vừa qua. Và quay trở lại với Afghanistan một lần nữa, thì nền kinh tế của nước này vốn đã nhiều bất ổn rồi, nay lại càng điêu đứng hơn dưới sự cai trị của Taliban, khi mà nhiều quốc gia, tổ chức quốc tế cũng đã quyết định đóng băng mọi nguồn tài chính dành cho quốc gia Tây Nam Á này. Và không ai khác, chính người dân Afghanistan là những nạn nhân hứng chịu trực tiếp hậu quả từ việc nền kinh tế đang dần sụp đổ, làm phát tăng giá thực phẩm cao chót vót, tiền mặt không dư dả do hệ thống ngân hàng đóng cửa. Đó chính là những gì đã khiến cho cuộc sống của họ thêm phần khó khăn. Và trước thực trạng đó, thì không một lời oán than hay đổ lỗi nào, người dân đất nước Tây Nam Á này bày tỏ hy vọng rằng chính phủ mới sớm hóa giải được tình hình, giúp ổn định cuộc sống của người dân. Một người dân cho biết: "Chúng tôi đang rất lo lắng, chúng tôi chỉ hy vọng chính phủ mới sớm được công bố. Giá cả hiện đang quá cao, từ thịt gà, dầu, bột gạo, tất cả đều đắt đỏ.
Và theo nguồn tin này, thì theo thông tin chính thức về chính phủ lâm thời sẽ được Taliban công bố vào tuần này, hãng tin Reuters tiết lộ ông Abdul Ghani Baradar, phó thủ lĩnh kiêm đồng sáng lập Taliban, sẽ đứng đầu chính phủ lâm thời gồm 25 bộ. Ông Mullah Mohammed Yaqub, con trai của cố thủ lĩnh Taliban Mullah Omar, cũng đã nằm trong danh sách lãnh đạo cấp cao. Hãy cùng chuyển sang các thông tin khác. Trong 2 ngày 5 và ngày 6 tháng 9 vừa qua, thì nhóm các nền kinh tế phát triển và mới nổi hàng đầu thế giới G20 đã tổ chức hội nghị Bộ trưởng Y tế tại Rome của Ý với thông điệp chính, đó chính là xây dựng, tăng cường hợp tác, đoàn kết và bình đẳng để không để ai bị bỏ lại phía sau. Hội nghị Bộ trưởng Y tế của nhóm các nền kinh tế phát triển và mới nổi hàng đầu thế giới G20 bao gồm 3 phiên họp. Phiên đầu tiên tập trung thảo luận tác động của đại dịch Covid-19 đến các mục tiêu phát triển bền vững SDG. Tình trạng khẩn cấp y tế kéo dài hiện đang đe dọa sự tiến bộ trong việc đạt được các SDG. Do đó, thế giới cần phải theo đuổi sự phục hồi có tính đến những bài học kinh nghiệm trong đại dịch Covid-19, điều chỉnh chúng cho phù hợp với bối cảnh SDG. Trong khi đó, phiên thứ hai tập trung vào việc đưa ra hướng dẫn cụ thể cho những thay đổi này. Các nước G20 sẽ đi tìm lời giải cho câu hỏi là nên làm gì để ngăn chặn, chuẩn bị tốt hơn và ứng phó với các đại dịch trong tương lai. Phiên thứ ba xem xét các công cụ cho phép cộng đồng quốc tế chống đại dịch Covid-19 một cách hiệu quả. Các nước thành viên G20 đề cập đến việc xác định những chiến lược toàn cầu tốt nhất có thể để hỗ trợ việc phát triển và tiếp cận công bằng vaccine, phương pháp điều trị và việc chẩn đoán. Hội nghị Bộ trưởng Y tế G20 tại Rome là bước tiến trên con đường mà Ý, nước đang giữ chức chủ tịch G20 năm nay, đã thực hiện cùng với các thành viên G20, các quốc gia khách mời và các tổ chức quốc tế. Tại Malaysia mới đây, thì cựu Thủ tướng Muhyiddin Yassin cũng đã được bổ nhiệm làm Chủ tịch Hội đồng Phục hồi Quốc gia, mang hàm Bộ trưởng. Tổng thư ký chính phủ Muzaki Ali nhấn mạnh chính phủ tin tưởng vào khả năng của ông Muhyiddin Yassin trong việc triển khai các chiến lược phục hồi quốc gia nhằm tạo ra những tác động tốt nhất cho nền kinh tế và khôi phục cuộc sống của người dân vốn bị ảnh hưởng nghiêm trọng do đại dịch Covid-19. Cựu Thủ tướng Malaysia Muhyiddin Yassin mới đây đã được bổ nhiệm làm Chủ tịch Hội đồng Phục hồi Quốc gia, mang hàm Bộ trưởng. Ông nhậm chức với nhiều kỳ vọng sẽ triển khai được các chiến lược phục hồi quốc gia, tạo ra những tác động tốt nhất cho nền kinh tế và khôi phục cuộc sống của người dân, vốn bị ảnh hưởng nghiêm trọng do đại dịch Covid-19. Trước đó, trung tuần tháng 8 vừa qua, hãng nghiên cứu Fitch Solutions đã hạ dự báo tăng trưởng tổng sản phẩm quốc nội GDP thực tế của Malaysia trong năm nay xuống 0% so với mức 4,9% được dự báo trước đó. Fitch Solutions nhận định tăng trưởng kinh tế quý 2 năm 2021 của Malaysia giảm mạnh so với kỳ vọng trước đó do làn sóng lây nhiễm thứ ba dịch Covid-19 sẽ làm gián đoạn sự phục hồi kinh tế của quốc gia Đông Nam Á này. Ngân hàng Trung ương Malaysia thông báo GDP thực tế của Malaysia tăng 16,1% so với cùng kỳ năm ngoái, nhưng giảm 2% so với quý trước. Còn tại Thái Lan, vừa qua Thủ tướng Prayut Chan-o-cha và 5 thành viên chính phủ khác đã vượt qua cuộc bỏ phiếu bất tín nhiệm tại Quốc hội. Ông Prayut Chan-o-cha đã nhận được 264 phiếu ủng hộ và 208 phiếu chống, trong khi phe đối lập cần ít nhất là 242 trong tổng số là 482 phiếu để có thể buộc Thủ tướng phải từ chức. Đây là cuộc bỏ phiếu bất tín nhiệm lần thứ 3 đối với ông Prayut Chan-o-cha liên quan đến những chỉ trích trong việc xử lý khủng hoảng do dịch bệnh Covid-19 ở Thái Lan gây ra. Tuần trước, thì phe đối lập đã tiếp tục gửi đơn kiến nghị lên Quốc hội yêu cầu một cuộc bỏ phiếu bất tín nhiệm đối với Thủ tướng và nội các của ông, đồng thời tổ chức nhiều cuộc biểu tình đòi ông phải từ chức. Tại Trung Đông, vào ngày 4 tháng 9 vừa qua, trên kênh truyền hình Israel, Tổng thống Isaac Herzog cũng đã cho biết rằng tuần trước ông đã có cuộc gặp bí mật và hội đàm trực tiếp với quốc vương Jordan Abdullah tại thủ đô Amman. Trong bối cảnh quan hệ ngoại giao giữa hai nước đang dần cải thiện, Tổng thống Israel khẳng định Jordan là một đất nước có vai trò quan trọng, đồng thời thể hiện sự coi trọng quốc vương Abdullah là một nhà lãnh đạo tuyệt vời. Cuộc hội đàm này được tổ chức theo lời mời của quốc vương Jordan và hai bên đã thảo luận về các vấn đề chiến lược sâu sắc. Cụ thể, tuyên bố cho biết tại cuộc hội đàm, hai bên cũng đã đề cập đến những vấn đề cốt lõi, bao gồm một thỏa thuận nhập khẩu nông sản, các vấn đề về năng lượng, tính bền vững và các giải pháp cho cuộc khủng hoảng khí hậu. Jordan và Ai Cập là hai quốc gia duy nhất có biên giới với Israel đã ký kết hiệp ước hòa bình với nhà nước Do Thái.
Tại khu vực Tây Phi thì Guinea đang đối mặt với một cuộc khủng hoảng chính trị khi quân đội tuyên bố đảo chính, bắt tổng thống và giải tán chính phủ. Cụ thể thì trong một đoạn video gửi tới hãng thông tấn AFP rằng sau khi bắt tổng thống, chúng tôi quyết định giải tán chính phủ. Người này cũng cho biết thêm rằng biên giới trên bộ và trên không của Guinea đã bị đóng. Tuy nhiên, tình hình thực tế ở Guinea vẫn chưa rõ ràng khi chính phủ của Tổng thống Alpha Condé ra tuyên bố khẳng định một cuộc tấn công nhằm vào phủ tổng thống do lực lượng đặc nhiệm thực hiện đã bị đẩy lùi. Liên quan đến việc có một kẻ dùng dao tấn công khiến nhiều người bị thương tại một trung tâm mua sắm ở thành phố Auckland của New Zealand, mới đây Reuters cũng đã dẫn một số tài liệu của tòa án cho biết rằng kẻ tấn công được xác định là Ahmed Atil Mohamed Sesandin, 32 tuổi, một người Hồi giáo Tamil đến từ Sri Lanka. Người này đã đến New Zealand 10 năm trước bằng thị thực sinh viên, xin tị nạn và được chấp thuận vào năm 2013. Cảnh sát cũng đã theo dõi và bắn chết tên này khoảng 1 phút sau khi hắn nhặt được một con dao từ quầy trưng bày và gây ra vụ tấn công dã man này. Khoảng 3 năm trước thì tên này từng phạm tội và bị tuyên án tù, vừa mới được phóng thích hồi tháng 7. Gia đình của anh cho biết họ bị sốc trước sự việc kinh khủng này. Những người này cho biết rằng Samsudin đang mắc một số vấn đề về sức khỏe tâm thần và tình trạng của hắn trở nên tồi tệ hơn trong 10 năm vừa qua, đặc biệt là khi phải ngồi tù. Người đàn ông này rơi vào tầm ngắm của cảnh sát và cơ quan an ninh New Zealand vào năm 2016 sau khi công khai bày tỏ ủng hộ trên Facebook với các cuộc tấn công của các chiến binh, các video bạo lực liên quan đến chiến tranh và các bình luận ủng hộ chủ nghĩa cực đoan bạo lực. Tại khu vực Trung Mỹ, vào ngày thứ Sáu 3 tháng 9 vừa qua, thì hàng nghìn binh sĩ Nicaragua đã tổ chức diễu hành trên các đại lộ lớn ở thủ đô Managua để kỷ niệm 42 năm ngày thành lập quân đội nước này. Và trên một chiếc xe Jeep mui trần, Tổng thống Nicaragua Daniel Ortega và Tổng tư lệnh quân đội Julio César Aviles đã chủ trì buổi lễ. Hơn 2.000 quân chia thành 30 bộ phận đã diễu hành trong cuộc duyệt binh. Ngoài xem lại những thành tựu mà quân đội nước này đã làm được trong 42 năm vừa qua, trong bài phát biểu của mình thì ông Ortega cũng đã chỉ trích sự can thiệp của chính phủ Mỹ vào Afghanistan. Đường phố tại Villaseca de la Sagra, một khu đô thị ở Tây Ban Nha vào hôm qua 5 tháng 9 đã chứng kiến những màn rượt đuổi thót tim giữa con người với những chú bò tót. Đây là hoạt động chính nằm trong lễ hội đua bò nổi tiếng tại đất nước này, được tổ chức lần đầu tiên trong thời kỳ đại dịch. 10 con bò tót lao nhanh trên các đường phố của một ngôi làng tại Villaseca de la Sagra thuộc tỉnh Toledo, miền Trung Tây Ban Nha để truy đuổi hàng trăm người tham gia lễ hội đua bò dưới sự hò reo đầy phấn khích từ người dân địa phương. Những lễ hội như thế này thường được tổ chức hầu hết ở các ngôi làng, thị trấn trên khắp Tây Ban Nha vào nhiều dịp trong năm, thế nhưng lại bị cấm vào năm ngoái do các hạn chế nghiêm ngặt để ngăn chặn dịch Covid-19 lây lan. Trở lại lần đầu tiên trong thời kỳ đại dịch, lễ hội chạy đua với bò tót vừa được tổ chức vẫn phải đảm bảo những quy định phòng dịch. Theo ban tổ chức, khoảng 900 vận động viên được phép tham dự lễ hội mỗi ngày, kéo dài từ ngày 5 đến ngày 12 tháng 9, trong khi đám đông cổ vũ cũng giới hạn khoảng 1.300 người. Lễ hội đã không được tổ chức trong gần 2 năm qua, nhưng bây giờ thật tốt khi lễ hội được quay trở lại, mọi thứ đều diễn ra suôn sẻ, có những quy định phòng dịch và mọi người đều tuân thủ tốt. Mặc dù các cuộc chạy đua với bò tót là một hoạt động nổi tiếng tại Tây Ban Nha, nhưng sự phản đối với lễ hội này đã gia tăng đáng kể trong những năm gần đây. Một cuộc thăm dò năm 2020 cho thấy 47% người Tây Ban Nha ủng hộ việc cấm đấu bò tót, trong khi 18,6% phản đối việc cấm và hơn 37% nói rằng họ phản đối đấu bò nhưng không muốn nó bị cấm. Truyền thông địa phương đưa tin nông dân Trung Quốc đang chuẩn bị tổ chức một lễ hội thu hoạch thường niên lần thứ tư ở thành phố Sáng Đầu thuộc tỉnh Quảng Đông, miền Nam của nước này vào ngày 23 tháng 9 tới đây. Bắt đầu từ năm 2018 thì sự kiện là lễ hội quốc gia đầu tiên dành riêng cho nông dân Trung Quốc, được diễn ra trùng với tiết thu phân mỗi năm, một trong 24 tiết khí trong nông lịch của Trung Quốc, thường rơi vào khoảng từ ngày 22 tới ngày 24 tháng 9 khi đất nước bước vào mùa thu hoạch nông sản. Theo kế hoạch thì chủ đề của lễ hội năm nay là đề cao sức mạnh ổn định cùng với những thành tựu to lớn của Sang Non. 3 vấn đề liên quan đến phát triển nông thôn ở Trung Quốc đại lục gồm nông nghiệp, nông thôn và nông dân, một mô hình phát triển mới giúp xây dựng một xã hội thịnh vượng về mọi mặt. Ngoài buổi dạ tiệc thì một loạt hoạt động kỷ niệm khác cũng sẽ được tổ chức dưới hình thức trực tuyến và ngoại tuyến, gồm triển lãm nông sản, chợ ẩm thực và biểu diễn nghệ thuật dân gian. Một thông tin vui và phấn khởi dành cho những ai yêu mến nhóm nhạc huyền thoại một thời ABBA. Trong một tuyên bố, các thành viên của nhóm nhạc này đã đều hơn 70 tuổi rồi và cho biết rằng là họ sẽ tái hợp nhau sau gần 40 năm vắng bóng. Một lời thông báo này cũng đã thu hút được sự quan tâm của đông đảo người yêu âm nhạc trên khắp thế giới.
Hàng triệu fan hâm mộ mới đây đã ngỡ ngàng và vỡ òa hạnh phúc khi thần tượng của mình, nhóm nhạc ABBA, đưa ra lời thông báo rằng cảm ơn các bạn đã chờ đợi, cuộc hành trình sắp bắt đầu. Trong một bài đăng trên mạng xã hội Twitter, người yêu thích ABBA đã không kìm nén được sự vui sướng. Năm 2021 sẽ được cứu bởi âm nhạc của ABBA. Theo thông tin mới nhất, ABBA trở lại sau gần 4 thập kỷ với album mang tên Voyage vào ngày 6 tháng 11 tới, trong đó có 2 bài hát I Still Have Faith in You và bài Don't Shut Me Down. Bên cạnh đó, nhóm nhạc cũng sẽ tổ chức một chương trình âm nhạc. Tại buổi biểu diễn này, các thành viên ban nhạc không xuất hiện trên sân khấu mà sẽ dùng hình ảnh thời trẻ của họ, vốn thân thuộc với công chúng, để trình chiếu dưới dạng 3D. Dự kiến sự kiện được tổ chức ở sân vận động Queen Elizabeth phía đông thủ đô London, Anh, có sức chứa 3.000 khán giả vào năm sau. ABBA là nhóm nhạc huyền thoại của Thụy Điển với 4 thành viên, nay đều đã hơn 70 tuổi. Họ nổi tiếng khắp thế giới từ những năm 1980 và được nhiều người biết đến với các ca khúc Happy New Year, Dancing Queen, The Winner Takes It All, and Take a Chance on Me, cùng phong cách biểu diễn đặc trưng là những bộ trang phục lấp lánh. Kể từ khi tan rã vào năm 1982 đến nay, 4 thành viên của ABBA chưa từng trình diễn trên cùng một sân khấu trước công chúng. Năm 2000, họ từng từ chối lời đề nghị trị giá 1 tỷ đô la Mỹ để tái hợp, thực hiện 100 buổi biểu diễn vòng quanh thế giới. Với lần trở lại này, các mẫu ABBA lại một lần nữa sát cánh cùng nhau, chắc chắn rằng họ sẽ mang đến những bài hát tuyệt vời và không làm cho người hâm mộ phải thất vọng. Kết thúc bản tin ngày hôm nay bằng một thông tin về động vật. Và quý vị thân mến, vào tháng 8 vừa qua, 2 con gấu trúc sinh đôi đã ra đời tại vườn thú Provence ở miền Tây của nước Pháp. Và bây giờ thì chúng đã tròn 1 tuổi rồi, ngoại hình tròn trịa hơn và mọc một ít lông. 2 chú gấu đáng yêu này có tên là Fleuel de Coton và Peltel Nigue. Và mẹ của chúng là Huang Huang, bố là Juan Tzu. Và đây được xem là những con gấu trúc khổng lồ duy nhất ở Pháp. Chúng được đưa đến vườn thú Pháp vào tháng 1 năm 2012 sau thỏa thuận giữa Paris và Bắc Kinh. Lúc mới sinh thì 2 chú gấu trúc này nặng lần lượt là 149 gram và 128 gram. Nhưng giờ đây cân nặng của chúng đã tăng lên đáng kể là 1,14 kg và 1,09 kg chỉ sau 1 tháng. Vườn thú Provence nằm ở Saint-Arnaud-sur-Cher thuộc tỉnh Loire-et-Cher của Pháp và có hơn 35.000 động vật trên diện tích là 40 hecta và là một trong những vườn thú lớn nhất ở Pháp và châu Âu. Thưa quý vị, thông tin vừa rồi cũng đã khép lại FBNC Thế giới hôm nay. Quang Huy cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại vào ngày mai.